hai đu đã được cho ra nghỉ. Mason Mount là người được góp mặt ở trên sân. Bảo Lệ sẽ đá trong khoảng tầm coi như là bù giờ khoảng 10 phút nữa. Cảnh đang khá thoáng dành cho Antonio Mason. Đứa màu trông nhá, phá này. Diaz. Ốp, đúng rồi. Van Dijk.